Tài, rất vui được gặp lại quý vị vào khung giờ rất quen thuộc 21h30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay thì chúng ta tiếp tục gặp những thí sinh hết sức là bản lĩnh, đầy tự tin để thể hiện tài năng của họ trên sân chơi Bạn Có Thực Tài. Để vượt qua ban giám khảo, khán giả họ cần phải có một cái bản lĩnh rất là gọi là vững chãi, bởi vì nếu như khán giả không cho họ vào thì họ sẽ chấm điểm bằng cách là bình chọn. Dưới 50% thì tiết mục đó dừng lại. Còn nếu như 70% trở lên thì tiết mục đó sẽ được cộng 1 điểm. 90% trở lên cộng được 2 điểm và 100% thì chắc chắn cộng thêm 3 điểm. Vượt qua 50 vị giám khảo khó tính này, chúng ta sẽ đến với ban giám khảo chuyên môn. Và nếu như số điểm cộng lại, số điểm cao nhất thì đội đó sẽ thi đấu với đội vô địch tuần trước để giành giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Và bây giờ chúng ta sẽ cho một tràng pháo tay chào đón 50 vị giám khảo khán giả. Tiếp theo là chúng ta chào đón các vị giám khảo chuyên môn. Đạo diễn Lê Hoàng, ca sĩ Phương Văn, danh hài Minh Nhi, bà mối Cát Tường, người dẫn chương trình tôi Quyền Linh. Rất vui được gặp anh Lê Hoàng, anh Minh Nhí, Cát Tường cũng như là Phương Thanh. Nhưng vẫn còn thiếu một người, thưa quý vị, tôi không biết người đó là ai. Và giám khảo khách mời hôm nay sẽ xuất hiện ngay bây giờ. Mời quý vị một tràng pháo tay chào đón giám khảo khách mời. Tướng Dance Phan Hiển, để có những bước nhảy điêu luyện như vậy thì bạn có thể bắt đầu từ lúc nào, bạn có thể chia sẻ khán giả được hay không? Phan Hiển tập dance sport này được khoảng 6 năm thì cho em thở xíu. Mệt quá. Này đúng ra tối qua không có biểu diễn nè, thành ra sáng nay mệt dữ lắm. Dạ không có, tại nhảy sung quá thở không nổi. Thôi, chào đón giám khảo khách mời Phan Hiển, mời bạn về vị trí. Những giây phút căng thẳng hồi hộp bắt đầu đến thưa quý vị. Chúng ta sẽ đến với tiết mục đầu tiên với Bạn Có Thực Tài. Người ta nói là đi thi á phải mặc áo đỏ cho nó hên, hay là màu nó sáng lên cho nó sáng. Trù không à, người ta chưa thi đã trù rồi. Cái này cảnh báo thôi. Mặc đồ đen á là nó cũng không hên á. Thấy không? Vậy mà gọi là ổng trù. Nhưng không sao, với bây giờ màu đen là đẳng cấp. Nào, chúng ta hãy thể hiện đẳng cấp của mình. Màu đen đẳng cấp 3 phút bắt đầu. Bạn có thực tài. Boyfriend, no problem.
enough. Stop. What you gonna do with that dessert? Cause you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Cause you know I'm all about that bass, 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 about that bass. Turn the fucking bass up. Một tiết mục cũng dễ hiểu mà cũng khó hiểu, mà cũng có thể không hiểu gì. Dù sao thì các bạn có 90% bình chọn, các bạn được cộng 2 điểm. Chúng ta sẽ nghe ban giám khảo nhận xét về mình. Rồi xin mời anh Lê Hoàng, cái này anh rành nè. Trời ơi, đã nghe để anh Hiển trước cho thôi, nếu đã đúng gọi rồi. Lê Hoàng. Anh Lê Hoàng Thì cái xe này đầu tiên phải nói các bạn mắc một sai lầm vĩ đại. Ở cái chỗ là sao? Cái này là gì? Đèn hay không đèn? Đầu tiên các bạn làm dân gian gọi là múa đèn đi. Nhảy đèn đi, mà khi đã nhảy đèn thì đèn là quan trọng, đúng không? Thì ở đây đèn của các bạn rất là sơ sài. Và ánh sáng thì tắt hết, người ta chỉ nhìn thấy đèn thôi, thì đèn của các bạn này rất là thường. Mà đã là đèn thì phải chơi từ đầu đến cuối. Đây nửa chừng các bạn bỏ đèn ra. Các bạn bỏ đèn ra mà trang phục các bạn lại vẫn không thay đổi. Thì rất là tiếc ở chỗ thế này. Thật ra cái vũ đạo của các bạn đều rất là tốt. Nhưng mà cái bài nó có vấn đề. Và các bạn thử nghĩ xem bây giờ nhá. Ánh sáng thì tối, nền của sân khấu thì tối, các bạn mặc đồ đen nữa, bây giờ lên tivi người ta thấy cái gì? Có đúng không? Cái hiệu quả sân khấu các bạn không tính đến, các bạn chỉ nghĩ đến cái động tác của mình thôi. Thế là vì vậy hiệu quả sân khấu các bạn thua hoàn toàn. Câu chuyện của các bạn xây dựng thì nó hơi bị nhạt tí xíu. Bởi vì thay vì là trộm cướp đi lấy đồ đi chẳng hạn, thì đương nhiên là sẽ bị cảnh sát bắt rồi. Nó có một cái mở đầu và người ta đã đoán được cái kết thúc của mình. Và cái thứ hai nữa là khi mà vào các bạn xử lý những cái chi tiết á, các bạn chưa có cho người ta thấy được là các bạn mâu thuẫn chỗ nào ở trong cái bài dựng của mình. Nếu mà bị bắt á, thì nên là một ai đó để đóng vai cảnh sát ra, hoặc là có đoạn được đủ về cảnh sát mà cướp, thì lúc đó nó sẽ hay hơn nhiều. Còn về phần động tác thì thực sự là Hiển thấy thì 3 bạn nữ bị động tác yếu hơn quá so với các bạn nam. Và tuyến đội hình thì nó chưa được phong phú lắm, thì đội hình cứ bị lặp lại hơi nhiều. Rồi chúc mừng các bạn đã đến sân chơi chúng tôi. Bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo. Bắt đầu. Cát Tường 8,5, Minh Nhí 9, Phương Thanh 9,5, Phan Hiển 8,5, Lê Hoàng 8,5. Tổng số điểm dành cho 70 là 46 điểm. Cảm ơn các bạn. Bạn có thật sai. Dạ chào anh. Xin chào. Em coi tivi thấy anh diễn ngoài đẹp trai, chẳng có cãi nữa. Cảm ơn nhiều. Em Vâng, chào lời anh, nói chào. đầu tiên cho Nguyễn Quang được gửi tới 50 biện khảo khán giả, 5 biện khảo chuyên môn và tất cả quý vị khán giả có mặt tại trường quay, cũng như là quý vị khán giả xem đài truyền hình. Một lời chào thân thương và trân trọng nhất. Nguyễn Oanh. Dạ. Trai mà tên Nguyễn Oanh. Đẹp mà anh.
Đẹp chứ, đẹp mà, dễ thương mà. Sẵn sàng, bạn chỉ có 3 phút thôi, đem hết tài năng của mình. 3 phút, bắt đầu. Bạn có thật sai. Ti vara oči sve, ali mene ne. Muka mi od tebe već postaje. Kao knjigu duše čitam te. Za mene tvoje tajne ne postoje. I uzaludno bilo mi tražiti nekoga da nas dvoje pomiri. Još smo na tome tijelu njeni tragovi. Amore mio, prokletio, ko čašu sile razbio. Amore mio, s njom si bio, a našu ljubav ubio. Come on everybody, just clap your hands. Ti možeš imat sve, ali mene ne. Meni tvoje neke nedostaje. Spakuj svoje laži, gubi se. Samo mi samoća preostaje. I uzaludno bilo mi tražiti nekoga da nas dvoje pomiri. Još su na tome tijelu njeni tragovi. Amore mio, proklet bio. Amore mio, nisi smio meni te. Amore mio, proklet bio. Čašu si me nas, s njom si bio, a našu ljubav ubio. Tôi xem tiết mục mà nói dòng tháo ra nhiều lần lắm rồi, nhưng mà bạn có một cái cách làm nó rất là thú vị. Bạn đã nhận được, trời ơi, sao mà chút xíu nữa chết. Hú hồn. Hú hồn. Còn Bạn có diễn mà đây tôi còn hồi một hộp, người nữa lo thôi là chết bạn luôn Tiêu rồi đó. Tùng. Đúng rồi, Tôi sợ bà Quy dừng lại ghê luôn đèn đó. đỏ nổi lên quá trời. 52% dành cho bạn mà không cộng được điểm nào. May cho bạn chút xíu thôi, chỉ cần 1-2 cái đèn nữa là bạn Một. đã dừng cuộc chơi rồi. Tôi ngồi mà tôi hồi hộp lắm. Cho nói trước để chị Phương Thanh nói là chị hết gì để nói luôn. Cái đoạn đầu 3 giờ mới có 1 vòng, 2 vòng, 3 vòng á thì em chào nó bị lâu Đúng quá. rồi, quay Em cứ nhiều. xây lâu, tại vì cái đó là mình chuẩn bị vô cái câu chào sau. Cái tiết mục của em nó bắt đầu hấp dẫn đặc sắc khi mà sử dụng tới 6 vòng. Nó mấy cái độ khó đó mới cao. Cho nên á mà cái đường em đi đến cái 6 vòng em chưa có 1 phút cuối à. Cho nên 2 cái phút đầu là em đã bị người ta bấm đèn đỏ rồi. Em bị một cái lỗi. Thứ nhất là ở sân khấu là phải có chiêu trò, phải có nhiều trò. Và ít nhất tổng thể của một bài hát hay một bài thi, một bài nhảy ít nhất phải có 3 trò. Để mình thay đổi cái cảm xúc đó thì em lại chỉ có 1 trò thôi, cho nên em bị nhàm. Em chỉ đạt về tiểu tiết rất là nhanh tay và làm cho người ta có thể là thán phục em. Nhưng mà để trầm trồ mà khen em thì em là không đạt được điều đó. Bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Bắt đầu. Cát Tường 9 điểm, Minh Nhí 8,5, Phương Thanh 8,5, Phan Hiển 8, Lê Hoàng 7,5. Thôi mình phải luyện tập, mình phải có nhiều chiêu trò chút xíu nữa để hấp dẫn khán giả. Tổng số điểm dành cho Nguyễn Oanh là 41,5 điểm. Bạn có thật sai. They want to get you, but they live with you.
fight. It doesn't matter who's wrong or right. Just beat it. Just beat it. Just beat it. Just beat it. No one wants to beat it, beat it. Trời ơi, quá dữ. Chú Linh lụm nón cho con Quá luôn. dữ rồi, quá dữ rồi. Có sáng tạo đấy chứ hả? Có sáng tạo á. Minh Khang, Michael Z Khang. Quá dữ rồi. 100% khán giả thích con. 3 điểm cộng đầu tiên. Chú Linh nghĩ rằng là để chú Hoàng Hiển chú nói về. Đúng rồi. Rồi, đúng rồi. Đây là nghề của chú mà. Thật ra là chú biết Khang cũng lâu lắm rồi, chắc khoảng 2 năm. Bởi vì là Khang hồi trước là có tham gia chương trình Bước Như Hoàng Vũ Nhí, thì lúc đó chú cũng giành giật con hoài luôn á, mà con không chịu về đợi chú ấy nha. Thôi nhưng mà giờ đừng giận. Tại vì chú không có nhảy. Tại vì chú không có nhảy Chú không có chơi trả thù giặc 2 năm trước lên đây à. Ôi thì thật sự là con làm chú rất là bất ngờ, bởi vì là chú biết con thì nhảy tốt nè, đẹp trai nè, diễn xuất tốt. Chú bất ngờ hơn bởi vì là con còn một cái tài lẻ khác, đó chính là hát nữa. Và chú rất ít khi nào chú thấy một cậu bé như con vừa hát vừa nhảy nhưng mà vẫn giữ được hơi nè, động tác thì vẫn đúng nhịp nè, vẫn chắc chắn nè. Nói chung là bài này rất là hoàn hảo. Yeah. Cảm ơn chú. Con bây giờ chú Minh Nhí yêu cầu con thử con lột tóc giả ra, lột cái nón ra luôn được không? Đâu con lột thử con đẹp trai hơn hay là để vậy đẹp trai hơn? Trời ơi, đẹp trai quá. Trời ơi trời, thảm quá. Trời ơi công nhận nha. Trời ơi công nhận nha. Đội từ bên này giống bà Tiên nha, đội qua bên kia giống bà Điên. Bây giờ để chú khó tính nhất chú Lê Hoàng chú nói thôi. Bà con khen quá. Giờ chú chê phải không? Tôi không có chê nhưng tôi không có khen nhiều dữ vậy đâu. Vì thế này, thứ nhất á, thì là trên thế giới có một ông Michael, và phải nói thẳng là có cả một cái phong trào bắt chước Michael. Không biết bao nhiêu cuộc thi có gọi là có bắt chước Michael. Cho nên là khi mà ta chấm cái tiết mục này là người ta buộc phải khó tính thôi. Thứ nhất á, là khi con hát thì con nhảy kém, mà khi con nhảy thì con lại hát kém. Mà trong cái nghề này ai cũng biết là khó nhất Michael là gì. Người ta kính phục Michael là chỗ là vừa nhảy vừa hát. Chị Phương Thanh làm ca sĩ biết rồi đấy. Hơi của hát và hơi của nhảy khác nhau xa lắc. Vậy mà hai cái đó kết hợp lại mà Michael vẫn làm được, người ta mới kinh hoàng. Thứ hai á, là những cái động tác của Michael là nó rất là gắt và nó rất là đột ngột. Thì ở đây bảo là con không có cái đấy thì không đúng, có nhưng mà chưa đủ. Và thứ ba nữa, con phải nhớ từng chi tiết mới được. Michael không đi đôi giày vậy, màu đen thì đúng nhưng mà cái đế giày nó mỏng lắm, nó không có giày như thế. Michael đi đôi giày bóng nhưng mà nó cái đế nó mỏng lắm, nó không thế kia là nhìn nó không giống rồi. Sao mà có đôi giày giống vậy được? Đó, đầy ra. Bây giờ á mà vừa nhảy vừa múa mà thấy rần ở quý vị khán giả nhép miệng không đó. Giờ hát thì Nhưng mình mà phải Michael ngưng. không nhép miệng, nó khổ thế. Rồi nếu vậy thì cháu không phải là Minh Khang, cháu là Minh Cồ. Không, cái này cho nên là cái này bảo là khen không phải là em không phải là con không có tài, nhưng mà nó cũng phải mình phải nói cho nó đúng, có nghĩa là con phải cố gắng nhiều lắm. Bây giờ vấn đề đưa ra số điểm đây nè, ha. Số điểm dành cho bé Khang bắt đầu. Cát Tường 10, Minh Nhí 10, Phương Thanh 10, Hoàng Hiển 9, Lê Hoàng 8/5. Như vậy là số điểm của con cũng khá cao. Trần Minh Khang tổng số điểm là 50/5. Rồi, chúc mừng con.
Trả nón người ta. Quên. Ta đi kiếm cơm. Trời đất ơi. Còn bây giờ sẽ là tiết mục tiếp theo. Tiết mục đó như thế nào? Mời chúng ta theo dõi. Bạn có thật sai. Chào đón đội cánh diều đến với Bạn Có Thực Tài. Dạ, tụi con chào chú ạ. Ai? Tụi con xin kính chào 5 vị giám khảo chuyên môn ạ. Và cùng toàn thể quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Hình như có người nước ngoài nữa. Con người nước nào? Dạ, con là người nước Nga. Nước Nga. Dạ, Yeah. Grasbuche. dạ, Grasbuchia. Dạ, Blue Chibia. Dạ, Libutia chung. Con ạ, đến Việt Nam lâu chưa? Dạ, lâu rồi. Bao nhiêu năm rồi? Dạ, nếu tính ra là khoảng 7-8 năm rồi. 7-8 năm rồi. Dạ. Nói tiếng Việt sỏi vậy đó hả? Dạ. Ủa sao con lại gia nhập nhóm cánh diều này? Dạ, tại vì con rất yêu Việt Nam nên con đã tham gia này. Cảm ơn con nha. Chúng ta cho một tràng pháo tay để cổ vũ cho nhóm cánh diều. 3 phút dành cho các con. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Rồi, chúc mừng các con. Bây giờ thì các con nhìn về phía cột điểm của ban giám khảo bình chọn. Các con có 74%. Có nghĩa là con được cộng 1 điểm đầu tiên. Chúc mừng. Bây giờ các con sẽ nghe ban giám khảo nhận xét và cảm nhận về tiết mục của chúng ta. Xin mời chú Minh Nhí. Chú thấy là tụi con rất là dễ thương. Khi mà tụi con múa đó, tụi con rất là tươi. Và những động tác của tụi con làm rất là đều. Chú thấy là cái động tác nó cũng hơi đơn giản, đơn điệu. dạ, nó làm chưa có cái gì gọi là đột phá, chưa có cái gì gọi là hấp dẫn tuyệt đối á. Tụi con hiểu ý chú không? Thí dụ múa nón á, thì từ hồi nhỏ đó là chú Minh Nhí có coi cho tới bây giờ là rất là nhiều rồi. Thì thí dụ ta chỉ cần một chi tiết múa nón thì thường người ta hay làm thành một cái vòng, rồi người ta lượng nè, rồi người ta làm sóng nè, rồi người ta làm hình Việt Nam nè, thí dụ như vậy. Nhưng mà chỉ cần một chi tiết là tụi con làm một cái lượng đó mà trong cái tiết tấu nhanh thiệt nhanh, nhưng mà làm rất là đều.
đối với tụi con vậy thì cũng là xuất sắc. Tuy nhiên thì chú thấy tụi con cũng rất là dễ thương, chúc mừng tụi con. Cảm ơn chú ạ. Xin mời kiện tướng Phan Hiển. Đối với chú thì nhìn về góc độ chuyên môn thì chú thấy thứ nhất là cái người thầy mà biên đạo cái bài này cho mấy con á thì rất là thông minh. Một cái kỹ thuật dựng bài của người biên đạo để giúp cho một cái bài nhảy nhìn đội hình thì đẹp nhưng mà động tác thì vừa phải đối với các bé. Các con có một ưu điểm đó chính là khi mà mấy con bước ra sân khấu này mấy con rất là tươi, và thường cái đó là một cái điều mà ít cái người vũ công nào mà người ta có thể làm được cái điều đó. Mặc dù bài có thể là bài nhảy của mình là rất là đơn giản, nhiều khi chưa thuộc bài, nhưng mà đã bước ra sân khấu là phải tươi, và chú rất là thích những cái điều đó ở các con. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhìn được số điểm từ ban giám khảo chuyên môn để xem nha. Số điểm dành cho đội cánh diều bắt đầu. Cát Tường 8,5, Lê Hoàng 8, Phan Hiển 8,5, Phương Thanh 9 và Minh Dí là 9. Tổng số điểm cho nhóm cánh diều là 44 điểm. Rồi, cảm ơn các con nhiều. Dạ, cảm ơn chú. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với những cảm xúc khác. Mời quý vị hướng về màn hình. Chào các bạn, mình là Phan Yến Nhi, mình là người con của đất đỏ Bà Rịa Vũng Tàu. Sở thích của mình là đi du lịch, đọc sách và nghe nhạc. Mình đến với Bạn Có Thực Tài để thể hiện tài năng của mình. Và tài năng đó là gì? Các bạn đón xem nhé! Bạn có thực tài. Lời đầu tiên cho phép Yến Nhi xin gửi lời chào đến ban giám khảo, quý vị khán giả và chào chú Quyền Linh. Chào con. Dạ, hôm nay con đến đây muốn dự thi và gửi đến quý vị khán giả, ban giám khảo cũng như là gửi đến một người rất là quan trọng đối với con, một bài hát tên là Mây Chiều ạ. Chỉ có 3 phút thôi con nha. Dạ. 3 phút, bắt đầu. Bạn có thực tài. Ngày đó mái tranh xiêu cùng đêm gió mưa trên đồng, mẹ đã bước sang sông ngoài nuôi đàn em tháng năm. Ngoài kia cây mía lao buồn thiêu sáng sơ bên rào, bóng mây bằng chiều làm sao che bao dòng. Ơi gió lạnh ngoài hiên, gió dần từng cơn buồn rơn che chở qua đêm. Mưa rớt lạnh ngoài hiên, mái nhà bình yên, dòng sông sóng xô đôi bờ như tiếng ngoài âu ơi. Tóc ngoài ngày nay trắng tựa màu mây, đợi chưa qua hết gian nan. Ơi gió lạnh từng đêm, dáng ngoài gầy thêm, chiều nay lá rơi bên thềm, cao trắng rụng ngoài hiên. Run dữ vậy, nó run quá trời. Chúc mừng con ha, Rung 20 quá tuổi mà trời. cũng ban lên sân khấu. Một bài hát con nói là tặng hình như một người quan trọng đúng không? Nghe thôi chúng ta đã biết là hình như là tặng mẹ đúng không? Dạ không ạ.
Không hả? Ngoại. Bạn ngoại hả? Bạn ngoại. Dạ. Em ơi, em hết run chưa? Sao thấy run dữ vậy? Dạ, mỗi lần đi hát á, dù là hát lâu rồi hay là mới hát thì lúc nào con cũng run hết á. Con không biết tại sao nữa. Mỗi lần hát xong là run. Cái thực sự ra cái chất giọng này á, chất giọng của con là hay sẵn á. Nếu mà không run còn hay nữa. Đúng không? Ngọt ngào là đúng chất dân ca nè, đúng thể loại nè, nhưng mà rung quá những cái nốt lên nốt xuống nó bị chênh chút xíu, đúng không? Hát rung vậy mới hay chứ, nốt nào cũng rung mới hay chứ. Trời ơi, nói như Quyền Linh vậy em cãi sao lại? Vì hôm nay con mặc cái áo dài thì cô áo dài con mặc là áo dài truyền thống, nên cô góp ý cho con một tí xíu để ý. Hồi đầu con bước ra con hơi gây cho cô sự phản cảm, tại vì con xăng áo dài lên thì là cô không có thích. Con mặc áo dài cách điệu con có quyền xăng, nhưng mà áo dài truyền thống con phải xả tay ra, hên lúc con hát cái nó xả xuống. Thì cô nhắc chuyện nhỏ thôi, tại con như con gái cô thôi. Đó là về trang phục. Được không? Đẻ được không con được, gái? Được, dư sức. Dạ con cảm ơn. 39 đẻ 20 dư sức à. Không có tảo hôn nha, 19 tuổi đủ luật nha. Rồi. Đẻ mà cũng cãi nữa. Cái thứ hai nữa. Cô nói về con về cái cảm thụ âm nhạc. Thì cô chia sẻ một chút cho con cái kinh nghiệm là đứng trên sân khấu, mọi di chuyển của mình nó phải theo tiết tấu âm nhạc. Chứ con không thể giọng hát, con đang hát mà cái chân con đi lung tung. Ở cái chỗ ví dụ như con đang trên đây, cái cao trào con đang lên cái điệp cái câu cuối để vô điệp khúc, tự nhiên con đi lùi. Con muốn đi thì con dứt cái đó, con kéo dài ngân nga. Trong cái gian tấu con có thể xoay lưng lại, con nhẹ nhàng con đi vô theo cái điệu nhạc. Đó là cô góp ý cho con một tí xíu, tại vì cái đường con đi hát còn dài nha. Con cảm ơn ạ. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Bắt đầu. Cát Tường 8,5, Minh Dĩ 9, Phan Hiển 8,5, Lê Hoàng 8, Phương Thanh 9. Tổng số điểm dành cho Phan Yến Nhi là 44 điểm. Con cảm ơn ạ. Bạn có thật sai. Chào nhóm Big Band. Big Band cũng đã nghe rất là nhiều rồi quý vị, đã biểu diễn ở nhiều sân khấu lắm rồi. Không biết ngày hôm nay Big Band sẽ đem đến ta một tiết mục nào đây, có ấn tượng hay không, có lạ, có độc đáo hay không? Chúng ta chờ xem. 3 phút dành cho Big Band, bắt đầu. Bạn có thật sai. Các bạn ơi, các bạn có biết khoảng cách nào là khoảng cách xa nhất không? Không anh à. Không biết tôi mới hỏi, biết rồi tôi hỏi chị bà nội. Vâng, đó chính là Ý. xin mời các bạn đến với ca khúc Một Vòng Trái Đất. Trái đất cứ lặng lẽ quay, đôi ta cứ lặng lẽ yêu. Người yêu nhau đến muôn đời sau, người yêu nhau có chăng và sao. Trái đất cứ lặng lẽ quay, đôi ta cứ lặng lẽ xa. Xa nhau không phải không hợp nhau, xa nhau vì bao nỗi nhớ. Yêu anh không? Em yêu anh. Thương anh không? Thật em thương anh. Nơi nơi đó đã in sâu vào tâm trí của em. Anh gì ơi em đợi anh đã lâu. Vẫn hẹn cùng vượt gạch ngôi sao không dám nhìn lâu. Mắt xa sông lại có ít anh. Em ở đây em đợi anh đã lâu. Vẫn ngại cùng vượt gạch ngôi sao không dám nhìn lâu. Hát vu vơ gợi gió đến bên anh. La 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 la
muốn. Chỉ cần em nói thích là được. Phải không? Đi say that đến. It's not about money, money, money. We don't need some money, money, money. We just want a man who works. Forget about the rights. Yeah, everybody. Ching, ching, everybody. Bubbling, bubbling, want a man who works. Forget about the rights. Yêu như lòng buồn nói, hình như mình yêu rồi. Khoảnh khắc tuyệt vời, tôi là ai, anh là ai, chúng ta là ai. Đừng còn thấy mây khói, đừng sáng tận chân trời. Khoảnh khắc tuyệt vời, tôi là mơ, như là mơ, chẳng đang là mơ. Mình yêu từ bao giờ. Vâng ạ, xin cảm ơn rất nhiều. Chúc mừng Vivian nha. Các bạn đã nhận được 94% bình chọn của khán giả, cộng thêm 2 điểm. Còn bây giờ chúng ta sẽ nghe cảm nhận từ ban giám khảo. Anh Lê Hoàng. Không, đầu tiên nghĩ rằng bạn Phương Thanh. Bởi vì đẩy. Chị muốn có những bài hát mà nó khác đi, tức là mình lựa những bài hát vào cho nó khác đi, để cho nó có một cái, thí dụ như là nắm tay nè, nắm chân nè, phải xin hung em cái rồi em không cho, tức là nó phải có nhiều cảm xúc trong cái hành trình đó một chút xíu. Còn hành trình của tụi em bị quá đều và ngồi chờ mãi mà không biết có về được tới đích hay không. Dạ, cái này nó là cái phần mở màn của một câu chuyện. Tụi em còn một bài gọi là phần kết thúc nữa. Đương nhiên Dạ. cái gì nó cũng có một sự kết thúc. Tụi em có sự kết thúc, đi một vòng phải về cái điểm ban đầu chứ. Nhưng mà chị nói cảm xúc ở đây là cái tiết tấu trong cái cách dàn dựng nó phải thay đổi một chút xíu. Dạ vâng. Tụi em bị đều. Chị đồng ý với chị Phương Thanh là ở cái bài hát này tụi em không có gây được ấn tượng mạnh cho chị. Dạ. Quan trọng là hát. Dạ, Mà vâng. giọng hát của hai bạn chính hôm nay không có gì đột phá hết. Dạ, vâng, em cảm ơn chị Cát Tường. Bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9, Minh Dĩ 9, Phương Thanh 9,5, Phan Hiển 9, Lê Hoàng 8,5. Tổng số điểm của Vivian là 47 điểm. Chỉ còn một tiết mục nữa thôi, chúng ta sẽ biết được đội nào chiến thắng tuần này sẽ thi đấu với đội vô địch tuần trước để nhận giá trị giải thưởng 10 triệu đồng. Thơ nàng quá hồng lại càng thêm xinh, tứ thơ dạt dào là sức gái tài cao. Thành tao tứ thơ tuyệt vời, có đôi lời khá khen tài văn. Tiên đây quả thơ một tay, nhờ quạt hồng gửi trao cùng Đã biết ý ai xứng đôi điệu hòa trên mai. đường xa vời dặm dài chơi với đã cạn nơi, thôi thì chi ta. Dân tiên chàng ơi chữ nghĩa nguyệt nga trọn đời xin ghi ta. Con chữ tình duyên mong chàng gìn giữ, dẫu có cách núi ngăn sông, nhưng lòng đây vẫn mãi vẫn dương bao tán rộng năm dài.
Hết thời gian rồi, hết 3 phút nên phải ngừng lại thôi. Nếu mà còn thời gian nữa khán giả vẫn thích nghe bạn hát. 100% khán giả bình chọn cho bạn 3 điểm cộng. Tôi rất là mê cải lương, giống như là mặc dù là hát không hay nhưng mà rất là mê cải lương, mê lắm. Khi nghe nói giới thiệu con Lê á Trinh. là cải lương thì trong lòng háo hức lắm, chờ một cái gì đó. Giọng của con thì ngọt, nhưng mà cái lớp vừa rồi nó không có bộc lộ hết cái Kiều Nguyệt Nga. Là 1, 2 nữa là chỉ có 3 phút thôi, nhưng ít ra nó có cái giằng xé gì. Còn trẻ quá mà. Vấn đề tại vì hình như con chưa có học qua trường lớp đúng không? Tự động là mình sinh viên rồi mình đi thấy mình thích hát thôi hả? Không phải đi học, cải lương khó lắm. Phải học mới được. Cái nhất là nhịp nhàng, cái hai về vũ đạo. Cái bộ á là khi mà đóng mấy vai đầu mà tuồng cổ là cái bộ rất là quan trọng. Thế là cô Thanh không biết nhiều, nhưng mà nhìn khi mà mình thể hiện một cái bộ môn nào đó là mình phải có những cái tính chất riêng của họ. Ví dụ như con cầm cái quạt, cái tay không phải là như vậy, hoặc nó là như vậy nó mới đúng. Bộ tôi gọi là vũ đạo đó, ha, phải nói chắc. Oán thắng kêu gào. Thôi cái tay ghê quá. Rồi chúc mừng con đã đến với sân chơi. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo. Số điểm bắt đầu. Phương Thanh 9,5, Minh Dĩ 9, Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 8,5 và Phan Hiển là 9,5. Chu Linh nghĩ rằng đây là những điểm mà khuyến khích con, động viên con nhiều hơn nữa, nhưng phải học nhiều hơn nữa nha. Số điểm dành cho Lệ Trinh với Kiều Nguyệt Nga Cống Hồ 49 điểm. Chúng ta đã trải qua tất cả tiết mục ngày hôm nay. Còn bây giờ thì Quỳ Linh sẽ mời tất cả các bạn trở lại sân khấu để chúng ta công bố đội chiến thắng trong ngày hôm nay. Mời các bạn. Bạn có thật sai. Chúng ta hãy nhìn lại tổng số điểm của các đội để xem đội nào có số điểm cao nhất. Seven D Real 46, Nguyễn Văn Oanh 41,5, Trần Minh Khang 50,5, Nhóm Cánh Diều 44, Phan Yến Nhi 44, B-Ben 47, Nguyễn Lệ Trinh 49. Như vậy tiết mục cao nhất là 50,5 điểm thuộc về Trần Minh Khang. Như vậy là ngày hôm nay con có số điểm cao nhất, có nghĩa là đã chiến thắng tuần rồi. Nhưng để giành được cúp vô địch tuần, con phải thi đấu với một đội vô địch tuần trước. Nếu chiến thắng, con sẽ có giá trị giải thưởng 10 triệu đồng và tiến đến gala của chương trình để nhận giá trị giải thưởng là 100 triệu đồng. Chúng ta sẽ gặp lại đội vô địch tuần vừa rồi thưa quý vị. Thưa quý vị, tuần vừa rồi thì Comeback đã nhận giải thưởng 10 triệu đồng và cúp vô địch. Theo quy định thì Comeback sẽ là đội thi trước. Thời gian dành cho Comeback bắt đầu. Bạn có thật sai.
Hết hồn tưởng. Rồi, chúc mừng nhóm Comeback, chúng ta đã biểu diễn xong tiết mục của mình. Còn bây giờ các bạn sẽ nghe ý kiến từ ban giám khảo chuyên môn. Xin mời Lê Hoàng. Chuyên môn của anh Lê Hoàng. Ở đây có anh Phan Hiển đây, mà cái bài của các bạn có một cái ý đồ hẳn hoi. Đó là một cái điều rất là đáng biểu dương, bởi trong 3 phút và các bạn có một cái câu chuyện thì rất là tốt. Phải khen đầu tiên là trang phục. Tôi lúc nào cũng rất thích, bởi vì rằng là sân khấu của chúng ta thì rất thiếu màu sắc về trang phục. Thì các bạn ra một cái là phải nói rằng là nhìn rất là bắt mắt. Tuy nhiên cái bài này các bạn bị dựng vội quá, thành ra nó không có kỹ một chút nào cả. Các cái cao trào nó đẩy lên chưa có tới. Cái đôi ra mà cái đôi mà gọi là khi mà dùng cái bài nhạc của cái phim Romeo Juliet ấy, thì cái đôi cái là phải nói rằng là cứng queo à. Chưa ra diễn qua loa, diễn cho nó có, đâm ra nó cộp vào nhau á thì nó thể thành anh. Ở đây nó gọi là một món nộ, nghĩa là tất cả các thứ đều hấp dẫn và đều dậy mùi, nhưng mà khi mà quyện với nhau thì nó không có đủ, không có đủ. Phải nói thật lòng là như thế. Hiện thấy là đa số là không phải riêng nhóm các bạn đâu, mà rất là nhiều các cái vũ đoàn khác hiện tại á, khi mà dựng bài về hoàng tộc, có nghĩa là mặc đồ hoàng tử giống như là bạn đang mặc, và sử dụng những cái nền nhạc quý tộc như vậy á, thì đang bị thứ nhất là sai về trang phục. Tại sao? Bởi vì là khi mà người ta mặc một bộ đồ vest đẹp như vậy thì không bao giờ đi về bata. Về trang phục của nữ cái thời đó đó là không ai mặc váy cao trên gối à. Đó, các bạn một là mặc váy phải rất là dài, nhưng mà không phải dài tới gót chân mà tới ngay mắt cá thôi. Bởi vì khi mà Hiển học cái văn hóa của phương Tây thì từ trang phục tới tất cả tới cái nút áo nhỏ nhất mình cũng phải biết được là phối như thế nào và mặc đồ như thế nào cho chính xác. Đó là lời góp ý từ ban giám khảo chuyên môn. Còn bây giờ chúng ta sẽ xem cậu bé Trần Minh Khang 12 tuổi biểu diễn thế nào. Xin mời bé Trần Minh Khang. Bạn có thật sai. Funkin' power. Let's get ridiculous! Let the bass kick. Wow. Trời ơi, sao chú Quy Linh ngưỡng mộ con quá vậy con. Hay với cái dù bụng á. Cái này chú Lê Hoàng diễn cũng hay lắm nè. Đây, bây giờ chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo. Xin mời Phan Hiển. Để chú suy nghĩ xem chú nên khen hay nên chê.
Bởi vì trong bài này thì thật ra là chú thấy nên khen nhiều hơn. Tuy nhiên là còn một số chỗ nó chưa có tốt lắm. Thứ nhất là con rất là có phong thái, con trình diễn con rất là tự tin. Và khi mà con tự tin như vậy á, thì vô tình sẽ làm cho những người xem, kể cả chú, những người có chuyên môn, người ta không có để ý tới cái động tác con nhảy như thế nào đâu. Người ta nhìn cái mặt con diễn thôi là riêng như vậy là con đã có một phần rất là lợi thế rồi. Nhưng mà bởi vì chú là giám khảo chuyên môn cho nên là chú phải nhìn tổng thể và ngoài ra còn kỹ hơn về phần kỹ thuật. Thì chú thấy như thế này, khi mà con làm những cái động tác popping á, nó là cái sở trường của con làm rất là tốt. Nhưng mà khi mà chuyển sang một cái thể loại khác như locking hay là bất kỳ một cái động tác nào khác thì thật sự là nó chưa được tốt lắm. Nhưng đối với một người khán giả bình thường để xem con thì thật sự là con là sẽ được 100 điểm. Nhưng mà riêng đối với chú, con chỉ còn 95 thôi. 95 rồi. 95 là ngon rồi. Chú. Nói chú Văn Hiển, chuyên môn của chú Văn Hiển như vậy mà nói 95 là ngon rồi, tôi chỉ sợ còn có 5 thôi á. Trời ơi, 95 là hy vọng rồi con. Hy vọng rồi, cô Phương Thanh. Cô thì không có nhảy nhiều, cô nhảy tùm lum mà. Nhưng mà cô nhìn con thì cô thấy là con rất là có tài. Các anh chị thi với con đều ngưỡng mộ con, bởi vì là cô có quay qua cô xem thì mọi người nói trời ơi, nhảy đã quá, rất là chắc chắn, từng động tác con chắc chắn và cái cảm xúc trên khuôn mặt con theo động tác rất là tốt. Cô chúc mừng con. Dạ cảm ơn cô. Cát Tường. Nói chung là cái uy lực của con trong cái sân khấu này ghê gớm lắm. Cái sức lan tỏa, sức nóng của con là con cuốn hút khán giả, là từ đầu tới cuối không có rời mắt khỏi con được. Một chàng trai rất là man, một chàng trai rất là trời mốt chết gái hết. Con mà lớn lên con gái này là con nghĩ là chết hết. Dám đá luôn nhau coi sao bạn Bởi vậy là ghê lắm nghe. Cô cho nên cô mới dùng cái từ gì không? Cái thần lực với cái uy lực của con ghê gớm lắm. Cô không có điểm nào chê con. Hồi nãy là tôi nói thiệt, tôi trong cái ban giám khảo này đó là chuyên môn là chú Minh Nhí chỉ sợ chú Văn Hiển thôi. Tại chú Văn Hiển là rất là chính xác, chuyên môn rất chính xác về cái bộ môn của con. Nhưng mà chú Văn Hiển đã nói là 95 là chú thấy khỏe rồi đó. Thấy không? Ý 95, đúng rồi, 95 trên 100 là khỏe ngon. Nhưng mà sợ chú Lê Hoàng 75 sao? Lê Hoàng. Anh Lê Hoàng 75 gì? Số 7 là người yêu của ảnh à. Nhưng mà không có được nha. Cái lộn nữa đó. Rồi, xin mời comeback trở lại sân khấu. Quý vị đã xem phần biểu diễn của comeback cũng như là bé Minh Khang. Và bây giờ số điểm từ ban giám khảo chuyên môn dành cho comeback bắt đầu. Phương Thanh 9,5, Minh Nhí 9, Cát Tường 9, Lê Hoàng 8,5, Phan Hiển 9. Comeback tổng cộng các bạn có 45 điểm. Bên nào cũng đẹp, bên nào cũng hay hết, nhưng để chọn có một thôi. Số điểm dành cho Trần Minh Khang. Bây giờ đầu tiên tôi muốn xem điểm Lê Hoàng trước. Tôi cho rồi nhá, chứ không phải là gì hết. Tôi chỉ muốn Lê Hoàng trước thôi, một mình Lê Hoàng. Số điểm của đạo diễn Lê Hoàng 9. Vậy thì ở đội comeback vẫn có những con số 9. Điều gì xảy ra nếu như có 2 con số 9 hoặc một con số 8,5 như chú Phan Hiển 9,5 nữa? Điều đó cũng mệt lắm đó con. Và bây giờ số điểm của ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Cát Tường 10, Minh Nhí 10, Phương Thanh 10, Phan Hiển 9,5. Wow, có má con 10 và chú Phan Hiển 9,5 điểm, giống như chú Phan Hiển nói nãy luôn con. Chúc mừng con. Số điểm của Minh Khang là 48,5. Như vậy là con đã nhận được cúp vô địch và giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Chúc mừng. Wow. Cậu bé Trần Minh Khang 12 tuổi, vô địch tuần trong tuần này của Bạn Có Thực Tài. Chúc mừng. Xin mời các đội chúng ta trở lại sân khấu. Mời ban giám khảo sẽ trao chứng nhận cho các đội đến với Bạn Có Thực Tài. Thưa quý vị và các bạn thân mến, chương trình Bạn Có Thực Tài được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Hy vọng đón những tình cảm quý vị đến với chương trình. Hãy đóng góp tôi để chương trình ngày càng hoàn thiện hơn. Còn bây giờ, Quyền Linh và tất cả mọi người xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau. Bạn Có Thực Tài. Xin chào.